Ok, chút là nhau chút đây ba mẹ vậy ít rồi. Đừng. Bây giờ ăn thịt. Cái đi, đúng rồi, giật cao cái nó coi chỗ thang lắm. Đang ở dưới công ty đây. Tôi thích làm chỗ nghỉ lấy cái quyết định của cháu. Về Hà Nội tặng đi. Nó hiện đại thật như nó mới thật. Nói chuyện là anh bao nhiêu ông về cái đi xa không có là cứ bật. Đẩy xe ra ngoài. Đường lòng à, cái đường lòng rồi. Đéo bán mà làm vợ chồng nó tuần này thằng tuần nó bán thì nó đéo bán, thằng Hưng nó chụp lại cũng nó dốc, thằng tao với Hưng làm việc anh tuần xong rồi đấy đưa.
đi gặp những cái thằng làm ăn quái sai làm ăn gặp mỗi sự thành viên nên có bún về nó nấu đúng rồi nhiều đây cái đó đùa thấy không mày thấy bẩn lắm thấy không thế không ngờ bắt cái nóc lên để chụp cho đẹp cho để cái này cho đến nó cũng đẹp nó không này từ
nhớ nó tập đây các cái tí đấy đó là đây chưa tí còn cái đẩy của đây vào á nó cũng nặng đây đi đẩy vào á đấy trong bột sau bột vào á sang cái kia xử lý cái thu ra tí đấy đây giữ đây không đi chào chào nó lùi cái đấy có vào hay còn cái tí ấy bây giờ canh ngay chỗ đầu cào cái chỗ thừa lúc nó ăn theo cào ăn đây ạ cái đang nhon ra tí nữa ra tí nữa đấy thôi không ai đâu chứ vậy ôi nó có cái đạm được chưa được chưa được thằng nào thấy nó vẫn thấy nó vẫn nhau đây mình bỏ xong bắt đầu mình đi ru toàn bộ khung mình chỉnh nhau không có cái để chỉnh cái này đây phát đưa đứng loàn đưa đây đứng loàn đưa đây đứng loàn này có cái gì nó có đứng loàn ô cái lại thằng này nó một cái chân nữa đi đưa sắp loàn đây các mình kéo đây đây coi làm cá nuôi không? Tôm mới đang được đây, đéo nhiều nhưng mà chỉ là treo mấy cái cho đẹp đi mới đang được đây. Tí dài hơn đấy cậu. Đây. Đưa cái đây. Cho vào đi sắt này.
Một cây đấy có phải cây nữa không? Làm một cây 2 cây hả? Dài đúng không? Chỉ cần nắm như thế thôi. Ít hết một trứng xù. Nó giữ chắc nó trứng xù. Đấy chỉ hai cái đầu chứ đi thôi đúng rồi. Ông nuôi rồi à? Đâu? Đâu? Chả biết. Bây giờ đọc đi lấy đường làm cả đâu?
cái pin đấy rồi đây. Em nói có dây xây dây chiếc gì không? Người anh bảo là trước anh xây rồi. Nó có dây xây dây chiếc có thì kéo vai nhưng mà có cái đoạn cước ở ra cái đoạn này làm đi.
không nhỉ? Như này xuống thì tăng cái dây cắt cái chân đuôi trên cao, nước không tăng này dây cắt đấy. Này thì khó làm chơi nhỉ. Vẫn làm được, nó khó hơn này. Cao dữ. Nó đúng đất đi, đúng phủ đất. Này đâu đâu. Cong này nó cứ này đâu. Được. Này cho lên này nhé. Cho lên này nhé. Bên kia nâng đi, bên này nâng đi. Đóng cái đi ạ. Cho mẹ. Vâng, kia trên nóc vậy. Cây làm cái kèo chuột xong rồi mình vắt nóc, mình lấy con sỏ mình xiên lên nó xiên dưới gầm cây đấy. Con tre cũng được, con sắt cũng được, nhưng mà sắt nó chả nhọn đâu, chả xiên được đâu. Đóng đi bơ. Tay anh cũng có đất. Nó làm cái cung này. Biết là làm đủ kìa. Đây.
con hùng cắt nó cho nó thì dọc thang nó ngoài cho nó đúng nó nó bỏ đi cũng không làm gì hết. Bên nhau một phần đúng không? Vớt cái đéo đỏ của cái đây một cây thép vào cái cắt à? Nhau không? có cái thép